Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh YouTube của mình. Trong video của ngày hôm nay, mình sẽ hướng dẫn các bạn cách tạo mới và chạy các ứng dụng Jakarta EE trong Eclipse IDE các bạn nhé. Hiện tại thì mình đang sử dụng Java 25. Để làm việc với Jakarta EE sử dụng Eclipse IDE thì các bạn hãy vào cái trang download của Eclipse ở địa chỉ là eclipse.org/download. Sau đó các bạn hãy vào cái trang download package. Có rất nhiều cái phiên bản Eclipse ở đây thì các bạn cần download sử dụng cái Eclipse IDE for Enterprise Java and Web Developers các bạn nhé. Tùy theo máy mà các bạn đang sử dụng thì có thể download cái phiên bản phù hợp. Sau khi download về thì các bạn hãy extract cái tập tin download và mở nó lên. Để làm ví dụ cho video này thì mình sẽ sử dụng server runtime là Apache Tomcat. Thì Apache Tomcat nó là một cái web application server, nó chỉ focus vào Jakarta Serverless. Tomcat thì nó không có hỗ trợ full Jakarta EE specification các bạn nhé. Nó chỉ hỗ trợ một số cái như là Jakarta Serverless, Jakarta Server Page, JSP hay là WebSocket, Serverless Filters hay là Listener về quản lý section, hoặc là nó cũng chỉ support cơ bản về GNDI. Các bạn có thể download latest version của Tomcat. Ở đây là Tomcat 11. Mình cách nhấn vào cái nút download này. Tùy theo mục đích thì các bạn có thể download cái phiên bản binary phù hợp. Ở đây mình sẽ download tập tin.zip về. Sau khi download thì các bạn có thể giải nén nó ra. Để có thể sử dụng Apache Tomcat làm server runtime chạy các ứng dụng Jakarta EE trong Eclipse IDE thì các bạn cần phải setup nó trước. Để làm điều này thì các bạn hãy vào setting, vào các item là server, rồi sau đó chọn runtime environment. Ở cái cửa sổ này thì các bạn hãy nhấn vào nút Add và chọn Apache Tomcat. Thì ở đây Eclipse IDE nó hỗ trợ rất nhiều cái version của Apache Tomcat. Mình sẽ chọn Apache Tomcat version 11. Sau đó thì các bạn nhấn nút Next và browse tới cái thư mục của Apache Tomcat server mà các bạn đã giải nén trước đó. Sau đó thì nhấn nút Open và Finish, nhấn Apply và Close. Bây giờ thì các bạn có thể tạo mới một cái ứng dụng Jakarta EE Serverless bằng cách vào menu File, New, chọn Dynamic Web Project. Ở đây thì các bạn có thể đặt tên project name. Ví dụ ở đây mình sẽ đặt tên là Jakarta Example. Server runtime thì chúng ta sẽ sử dụng Apache Tomcat 11 mà mình mới setup. Dynamic Web Module Version thì mình để mặc định là 6.1. Các thông tin khác thì các bạn có thể để mặc định. Click vào nút Next Step và cuối cùng là Finish. Đây là cấu trúc của cái project. Ở đây như các bạn thấy thì nó có một cái tập tin là web.xml. Trong Jakarta EE thì cái tập tin web.xml nó là một cái tập tin mô tả về deployment cho một cái web application. Nó được sử dụng trong serverless specification để cấu hình thông tin về các cái serverless, về filters, về listener, về security, về section, cấu hình các cái welcome page hay là các trang hiển thị lỗi. Nội dung của cái tập tin web.xml nó như sau. Như các bạn thấy, đây là danh sách các cái trang welcome mà ứng dụng của chúng ta có thể sử dụng để hiển thị. Hiện tại thì trong cái project này nó không có cái trang welcome page nên mình sẽ tạo mới một cái trang welcome page như sau. Mình sẽ chọn cái thư mục web app và chọn new. Các bạn có thể tạo trang HTML hoặc là trang CSV đều được. Ở đây mình sẽ chọn cùng một cái trang HTML. Tên của cái trang này nó sẽ giống cái tên đã được cấu hình trong cái tập tin web.xml các bạn nhé. Ở đây mình sẽ đặt nó sẽ là index.html và finish. Mình sẽ sửa lại cái title một xí là Jakarta EE Example. Mình chỉ thêm một cái tag như là th2 hiển thị cái chữ là hello world. Lưu lại. Để chạy cái ứng dụng này thì các bạn có thể right click vào cái project và chọn Run as và chọn Run on server. Chúng ta sẽ sử dụng cái server runtime là Apache Tomcat như mình đã setup trước đó. Sau khi chọn xong thì các bạn nhấn nút Next và sau đó là Finish.
Các bạn có thể ignore cái lỗi này đi. Sau đó thì chạy lại cái ứng dụng của chúng ta, Jakarta Ensemble. Bây giờ thì nếu các bạn đi đến cái địa chỉ localhost 8080 Jakarta Ensemble thì các bạn sẽ thấy kết quả như sau. Đây là cái nội dung của tập tin index.html. Như vậy là chúng ta đã chạy thành công cái ứng dụng Jakarta EE với Apache Tomcat Server rồi đó các bạn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video này. Hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo. Tạm biệt các bạn.